Các bác sĩ y tế điều dưỡng tại các cơ sở y tế hiện vẫn đang dùng chung một mẫu đồng phục khiến cho người dân rất khó nhận diện. Chính vì thế mà tới đây Bộ Y tế sẽ tiến hành thay đổi trang phục cho các nhân viên và người dân sẽ được lấy ý kiến về việc này. Thông tin này được đại diện Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế xác nhận với phóng viên VTC14 vào chiều nay. Theo đó, thì Bộ Y tế sẽ lấy ý kiến rộng rãi của người dân thông qua website của Bộ. Dự kiến thời gian là 2 tháng trước khi áp dụng chính thức mẫu trang phục mới tại các cơ sở y tế. Hiện tại thì Bộ Y tế đang tiến hành khảo sát về trang phục y tế tại một số bệnh viện nhằm tìm ra những bộ trang phục phù hợp nhất cho các nhân viên, người bệnh, người nhà bệnh nhân và các đối tượng là học sinh, sinh viên đến học tập tại các bệnh viện. Trang phục y tế sẽ được đổi mới hướng đến đảm bảo tính thống nhất, chuyên nghiệp, thuận tiện và tăng tính thẩm mỹ, đồng thời giúp người dân dễ nhận diện các chức danh chuyên môn và liên hệ công tác khi cần thiết. Thay đổi trang phục để người dân không nhầm lẫn khi đi khám chữa bệnh, dễ tìm được sự giúp đỡ đúng người đúng chỗ, tránh những phản cảm nhầm vào đường dây nóng như trong thời gian vừa qua.